lên trái núi mà coi, coi ông hoàng tượng cưỡi gói đánh còng, chẳng tham mà ngôi nhà ngôi bức màn, trái duyên coi bằng một gian chuồng gà, ba gian nhà là lò xo, phải duyên tựa chính tòa nhà liêm. Cha mẹ đòi ăn cá thu, gả con gái xuống biển mù mù tâm tâm, cơm chẳng lành canh chẳng ngọt, dù cho chính đụng mười con cũng lìa, con vua lấy thằng bán thang nó đem lên ngàn cũng phải đi theo, con quan đô đốc đô đài lấy thằng thuyền chài cũng phải lụy mui, cô mình ơi anh quyết với cô mình, công anh đã gian díu chẳng có thành thì thôi, con sông kia bên lỡ bên bồi, bên lỡ thì đục bên bồi thì trong, con sông kia nước chảy đôi dòng, biết rằng bên đục bên trong bên nào. Con gà gừng tốt mà khoe lông, chẳng cho đi chọi nhốt lòng làm chi, thầy mẹ ơi con đã đến thì 17, 18 chẳng cho đi lấy chồng, bây giờ người có con không, thấy chung thấy bạn cực lòng con thay, cái đóm là cái đóm đào, thấy chàng lịch sử em trao điêu bình, đôi tay nâng lấy điêu bình, mời chàng xơi thuốc thấu tình cho em, dẫu mà không lấy được em, anh về đóng cửa cài rèm đi tu, tu mô cho em đi cùng mấy gia thành Phật thở chung một chùa. Dao vàng cắt ruột máu gơi, ruột đau chưa xót bằng lời em than, dẫu ngồi cửa sổ chạm gồng, trăm khôn nghìn khéo không chồng cũng hư, con trai chưa vợ đã xong, con gái chưa chồng buồn lắm em ơi. Dế ngâm sầu nhiều câu rỉ rả, nhớ anh chung tình thức cả đêm đông, dế kêu cho giải cơn sầu, mấy lời em nói bạc đầu không quên, dứt tình kẻ ở người đi, cũng như kim chồng biệt ly Thúy Kiều, duyên kia ai đợi mà chờ, tình ai tơ tưởng mà tơ tưởng mình, đố ai quét sạch lá gừng, để ta khuyên gió gió đừng lung cây, rung cây rung cột rung cành, rung cây rung cội rung cành, rung sao cho chuyển lòng anh với nàng. Đôi ta lên thác xuống gành, em gà đứng mũi cho anh chịu xào. Đôi ta như đũa trong kho, không tệ không tiện không so cũng bằng. Đôi ta như thể con bài, đã quyết thì đánh đừng nài thấp cao. Đôi ta như đá với dao, năng niết thì sắc năng chào cũng quen. Đường xa xa thật là xa, mượn mình làm mối cho ta một người. Một người 18 đôi 10, một người vừa đẹp vừa tươi như mình. Đôi ta như lúa đồng đồng, duyên đẹp nhưng chẳng được lòng mẹ cha. Đôi ta như chị xe ba, thầy mẹ xe ít, đôi ta xe nhiều. Đôi ta như áo dài màu, trăm giặt nghìn gội dài dầu không phai. Đêm qua ra đứng chờ ai, trong ca ca lặng trong sao sao mờ. Đêm qua em những lo phiền, lo vì một nỗi không yên một bề. Đôi lòng ăn nửa quả sim, uống lưng bát nước đi tìm người thương
trời sáng trăng gầm, anh đi qua cửa em nằm hổng yên. Mê anh chẳng phải mê tiền, thấy anh lịch sự có duyên dịu dàng. Thấy anh em cũng mơ màng, tưởng rằng đâu đây phượng vàng kết đôi. Thấy anh chưa kịp ngỏ lời, ai ngờ anh đã dội gời gót loan. Thiếp tôi mê mãi canh tàn, chim bao như thấy có chàng ở bên. Đêm nằm gối gấm không êm, gối lụa không mềm bằng đôi tay em. Tay em trắng tay em tròn, không cho anh gối sợ mòn tay em. Đã thương cắt tóc trao tay, tha hồ én liền nhãn bay mái nhà. Đêm qua anh ngủ nhà ngoài, để em thở vắng thở dài nhà trong. Đêm đêm khêu ngọn đèn loang, nhớ chàng quân tử thở than mấy lời. Mong chàng chẳng thấy chàng ôi, thiếp tôi chẳng chọt vui dời chân tay. Nhát trong lên trăng đã xế tà, đêm khuya khoắt con gà gáy cành sàn. Mong anh mà chẳng thấy anh, thiếp tôi buồn bã khiêu quanh ngọn đèn. Đêm nằm ở dưới bóng trăng, thường cha nhớ mẹ không bằng nhớ em. Đứt tay một chút còn đau, chi nhân ngại nhiệt lìa nhau không đành. Đôi duyên ta như loan với phượng, nở lòng nào để phượng lìa cây. Muôn trò co đo co đây, ai làm nên nỗi nước này chàng ơi. Thà rằng chẳng biết thì thôi, biết chi gối chiếc lẻ loi thêm phiền. Đêm qua đêm lạnh đêm lùng, đêm đắp áo ngắn đêm chung áo dài. Bây giờ chàng đã nghe ai, áo ngắn chẳng đắp áo dài không chung. Bây giờ sự đã nhạt nhùng, dâm thanh đổ biển mây thùng cho chua. Đất sông lại nở xuống sông, không ai chờ bầu như công ta chờ.